Xin chào các bạn. Sau đợt rét đậm vừa rồi thì thời tiết đã quay trở lại thật đẹp. Hôm nay mình muốn làm tầng thứ 3 cho giàn cà chua của mình, vì cà chua của mình đã cao qua giàn thứ 2 rồi này. Mời các bạn cùng quan sát giàn cà chua của mình nha. Đây, nó đã vượt qua tầng thứ 2 và mình cần phải làm tầng thứ 3 để nâng đỡ cho nó tốt hơn. Các bạn hãy làm cùng mình nhé.
Vậy là mình đã làm xong tầng thứ 3 cho giàn cà chua của mình rồi này. Làm xong và nâng đỡ lên thì mới thấy rằng là nó đã khá là cao, và thời gian vừa rồi mình để quả nặng quá nó kéo cây xuống á, làm cây tùm và cũng sẽ khó phát triển hơn. Nhưng đúng là một kinh nghiệm rút ra là trồng phải tự thưa thôi các bạn ạ. Hy vọng là các bạn đã có những giây phút thư giãn cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn.